Bề mặt 4, ông là quan huyện Thanh Hà, người không hề bị mua chuộc, hai biện pháp cứu trợ thiên tai đã được bí mật triển khai tại thị trấn dẫn đến tổn thương. Ông ta cũng là người bảo vệ cho băng đảng lớn nhất ở huyện Thanh Hà. 3 năm, chỉ có phụ nữ là nạn nhân của nạn buôn người ở huyện Thanh Hà. Có hơn 500 cây. Những người phụ nữ này đã bị các học giả nhau bán cho nhà Thanh từ một nơi khác. Hoặc có lẽ đó là một quan chức, họ kêu cầu lên trời nhưng không nhận được hồi đáp. Không, họ kêu cầu xuống đất nhưng không nhận được sự giúp đỡ. Đa số những người phụ nữ này, họ không thể chịu đựng nổi sự tự tử bằng cách dùng hết tất cả giấy tờ. Từng hạt bọt đều nhuốm đầy máu của họ. Điều đó là không thể. Thực tế không phải vậy. Đây đều là những lời buộc tội vô căn cứ mà bạn đưa ra chống lại anh ấy. Tất cả đều là hàng giả, đều là của Lý Huyền Khánh. Đó là một câu chuyện bịa đặt. Chàng trai trẻ không phản bác, chỉ nhìn chằm chằm Lý Huyền Cẩn. Ban đầu, ông lão muốn làm liệu việc làm một viên chức trung thực có thực sự dễ dàng đến vậy. Ông ta không hề thèm muốn bất kỳ khoản hối lộ nào từ có thể dùng gì để hối lộ các kiểm duyệt viên và các quan chức đang kiểm tra sở. Nếu anh ta không tham lam, có lẽ nó đã bị những thứ ở trên nút chừng rồi, không để lại dấu vết nào cả. Lâm, tiếp tục đi. Lý Huyền Cảnh là một trong 9 bộ trưởng và phụ trách các môn đồ dưới sự quản lý của một người. Trên hết thảy, thậm chí cả thủ tướng, mọi người đều phải cúi đầu khi người thấy không làm những việc đó. Đến thời điểm thích hợp, sẽ có người khác thay thế. Gia đình của ông chủ sẽ không có kết cục tốt đẹp. Chúng ta còn có thể làm gì khác nữa? Hy vọng cuối cùng trong đôi mắt cô gái vụt tắt khi nghe thấy điều này. Hoàn toàn. Suốt thời gian qua, niềm tin đã nâng đỡ anh suốt thời gian qua cũng sụp đổ. Tuy nhiên, ban đầu nó đã sụp đổ. Tất cả những thứ tôi yêu thích từ thời thơ ấu, tất cả những điều này đều đạt được với cái giá là gia đình họ Gu có bao nhiêu người. Bạn đã buôn bán 100 người. Phụ nữ cũng là con người, họ cũng có giá trị. Chính bạn đã gây ra sự tàn phá cho gia đình họ. Ta sẽ mang đến sự diệt vong cho gia đình ngươi. Đây chẳng phải là điều công bằng sao? Đừng nói với giọng điệu kiểu cách như vậy. Vị lãnh đạo chẳng qua chỉ là một người bị đảng và chính phủ của các bạn anh đã làm. Việc anh làm còn nghiêm trọng hơn cả tội của chủ nhân. 10.000 lần. Ngươi mới là kẻ đáng chết nhất. Cứ chờ xem. Rồi một ngày, đến lượt gia tộc họ Ly của các ngươi bị hủy diệt. Bạn của thật trung thành, nhưng thật đáng tiếc là lòng trái tim tôi đã đặt sai chỗ. Thưa ngài Ly, chúng ta nên xử lý vụ án tử hình bằng roi vọt này như thế nào? Vẻ mặt ông vẫn bình tĩnh khi đối mặt với án tử hình. Chỉ có hai cách để gọi đó là chém. Tử hình do bị đánh đập không nằm trong phạm chắc chắn sẽ không vượt qua được sự xem xét của Bộ Tư pháp. Từ này là do Lý Huyền Tĩnh nói ra. Này, các quan chức chính quyền huyện Trường An, hãy đến thu gom xác chết và dọn dẹp hiện trường đi. Tù nhân đã bị xử tử bằng hình phạt đánh roi. Chào ngài, sau ngày hôm đó ở vườn Phiêu Dông, khi tôi đã gần 20 năm kể từ lần cuối chúng ta gặp nhau, tặng lại quà cho ngài trong suốt 19 năm qua. Dạo này tôi không tiếc công sức để ở bên cạnh người lớn và chăm sóc gia đình. Không, thực ra người giúp đỡ viên quan khiêm tốn này chính là cậu thiếu gia. Tôi vô cùng biết ơn cậu, thiếu gia. Trường An không giống như các quận huyện đang làm thẩm phán tại đây. Đó không phải là chuyện dễ dàng. Nếu chúng ta gặp bất kỳ khó khăn nào trong tương lai, bạn có thể đến đền Dali để tìm tôi. Lãnh chúa Cieli nhìn về hướng bóng người vừa biến mất. Percy trông có vẻ ngơ ngác, lạc lối trong ký ức suốt 14 năm. Năm đó Lý Huyền Tĩnh 18 tuổi và chỉ riêng ông đã có 6 học trò xuất sắc. Mang Đông Tràng An, họ trở thành đối tượng được các gia đình giàu có theo đuổi. Chàng người yêu trong mộng của vô số cô gái trẻ ở Trường An. Tôi cũng 18 tuổi. Thực ra đó là địa điểm của tại bữa tiệc cao Linh ở vườn Phiêu Dông. Lý Huyền Tĩnh được hàng ngàn người vây quanh. Ông ta đang ở vị thế cao, ngồi ở một góc phòng tiệc như một kẻ hèn hạ. Thật là trớ trêu. Nhát kiếm đầu tiên sau khi đặt chân lên bờ là nhằm giết chết người cha già. Sáng nay, tại sao lại thành 120 ngày, 150 ngày? Tôi đã làm gì vậy? Có phải là Percy không? Ông ta bị kết án tử hình mà không có sự cho phép của tòa án. Người đó ít có khả năng chết nhất. Luật pháp sẽ không công nhận các hình phạt quá mức, trừ khi anh ta thực sự đáng chết. Quản gia Dabiu ngồi xổm trong sân. Ông ta thành thơi hút tẩu. Thiếu gia và ông nội, mọi chuyện đã đến mức này rồi sao? Tên sát thủ đang ở đâu trong quận? Chết rồi, chết như thế nào vậy? Lãnh chúa Ly vừa đến thăm văn phòng chính quyền huyện. Ông ta ra lệnh đánh chết tên sát thủ. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Hãy kể cho tôi nghe tất cả những gì đã xảy ra. Thiếu gia, sau khi nghe lời kể của quan huyện P một lúc, Ly Sen lộ vẻ mặt đầy ghê tởm. Hóa ra người đàn ông đó là một tù nhân bị truy nã và đang có liên quan đến hàng trăm phụ nữ đáng kính. Đã 1 năm trôi qua kể từ khi triều đình hắn bị truy nã cho đến tận hôm nay và cuối cùng đã bị bắt giữ. Thiếu gia không phải là tội phạm. Một tên tử tù tàn ác như vậy, không ngoài khi nói rằng chúng sẽ bị nghiền nát thế nào để giữ vững lập trường đạo đức cao thượng. Việc miêu tả vụ ám sát tôi, một người tốt, như một người phẫn nộ và chính trực, nên đứng thẳng và tự hào, bình tĩnh nào, không trút giận lên tôi. Tôi thậm chí còn tự trả tiền cho chiếc ốc làm việc từ sáng sớm đến tối muộn mỗi ngày. Liệu tôi có dễ dàng quá tốt so với tên khốn nạn này không? Hắn ta đáng bị hành quyết bằng đồ ăn vặt và bị 3.600 đô la. Phần thịt thừa được cạo ra dùng để nghiền nát xương và dùng chúng để nấu súp. Có nạn buôn người không? Tôi muốn xem hồ sơ vụ án cô gái ngoan. Thiếu gia, vụ án này liên quan đến Nguyên Hân, quan huyện Thanh Hà, không thuộc thẩm quyền của huyện Trường An. Hồ sơ vụ án thuộc thẩm quyền xét xử, chỉ có thể được lưu giữ bởi Bộ Tư pháp. Và tôi đã tìm hiểu được điều đó từ đền Dali. Không có mối quan hệ nào giữa các công chức trong Bộ Tư pháp. Ông ta chỉ biết sơ sơ về văn phòng chính quyền huyện Trường An. Hãy đến đền Dali để điều tra về vị quan trấn thủ táo lại làm chuyện như vậy. Ly Sen đã đến nhà tù huyện. Khi ông ta nhìn thấy bóng người trong phòng giam, tôi hơi bất ngờ. Bạn đã làm gì anh ta vậy? Thiếu gia, xin đừng hiểu lầm. Chúng tôi không động vào anh ta. Anh ta nghe lời Đó là lý do tại sao người lớn lại nói những điều như vậy. Anh ta nên cảm ơn vì mình không biết
nếu không thì ông chủ không cho phép anh ta sống đến tận chúng tôi sẽ không dung thứ cho việc hắn ta làm do thiếu hiểu biết. Đó có phải là lý do bạn không sát hại một quan chức trung thành? Liệu một kẻ sát nhân xảo quyệt có thực sự quan tâm đến điều này? Liệu cha tôi có thực sự là một kẻ xấu xa? Yening là gì? Dòng suối tinh khiết nghĩa là gì vậy? Người hầu già này chỉ biết rằng Gu Uyên Hân là một quan lại gì hắn ta làm còn tệ hơn cả lợn và chó. Ai cũng nói sư phụ là một tên nhưng những quan lại trung thực như Gu Uyên Hân vị sư phụ đã xử tử vô số Ly Xiên. Cuối cùng tôi đã không hỏi cô gái đó. Anh ấy hiểu cảm giác của người kia và không muốn làm người đó buồn thêm nữa. Danh tính của hai thi thể đã được xác nhận. Đúng vậy, người đàn ông trưởng thành đó. Mặc dù thi thể bị cháy đen, nhưng bàn chân phải của ông ta rất hiếm khi một bàn chân có 6 ngón. Các cấp dưới đã tiến hành điều tra, danh tính của người đàn ông cuối cùng đã được xác nhận. Tên anh ta là Tràng Finger. Không ai nhìn thấy anh ấy kể từ ngày 13 tháng 7. Còn thi thể người phụ nữ thì sao? Danh tính chưa được xác nhận. Người đàn ông trung niên, người có cuộc sống bị trì hoãn vô thời hạn. Ông ta là người hầu trong một gia đình giàu có. Hai người thường dành thời gian bên nhau một cách có thể Vương Tiên chính là người đó. Vì có nghi ngờ, sao không thử hỏi gia đình giàu có đó xem sao? Gia đình đó khá đặc biệt. Sinh mạng con người là vô cùng quan trọng. Dù có vẻ bất thường, bạn vẫn phải hỏi xem anh ta là người hầu của gia đình nào. Chính quyền thời nhà Thanh của chùa Đại Lý là gì? Oang Xiên trong gia đình mình có đáng sợ không? Vương Mã đã mất, cô ấy thực sự là người trong gia đình chúng ta. Ông Oang Ma đã làm việc cho gia đình họ Ly được 10 năm. Chỉ chịu trách nhiệm dọn dẹp. 2 năm trước, cô ấy được thăng chức quản gia và phụ trách việc quản lý. Thiếu gia có thể không biết việc trong nữ sát thủ đó được Vương Mã tuyển mộ vào gia đình. Sau khi thiếu gia y bị ám sát, Vương Mã đã biến mất. Người hầu gia tưởng rằng ông ta đã bỏ trốn, nhưng hóa ra ông ta đã chết. Rằng anh ta cố tình để tên sát thủ vào nhà. Không còn nghi ngờ gì nữa. Đây là điều ông chắc chắn. Có rất nhiều kẻ thù. Họ không thể làm gì được ông nội. Sau đó, họ muốn ra tay với vị để đạt được mục đích này. Họ không tiếc tiền hối lộ để chống lại những chiêu trò hỏa và bỏ thuốc độc vào thức ăn của thiếu gia. Những chuyện như vậy, việc này đã xảy ra nhiều lần trước đây. Nó rất nguy hiểm. Kẻ phản bội này, hắn ta đáng phải chết. Gia đình họ Ly đã cung cấp cho anh ta thức ăn và quần áo. Cấu kết với người ngoài để sát hại thiếu gia. Dù hắn ta có sống sót đến mấy, người hầu già này cũng sẽ không để hắn ta ra đi. Về Oang Ma, bạn biết gì về ông ấy và những người đứng sau ông ấy? Tôi không biết ai đang ở phía sau tôi. Có người đến gặp tôi sau khi cha tôi và những người khác họ nói họ có thể giúp tôi trả thù. Họ đưa tôi đến Trường An và sắp xếp cho tôi ở cùng gia đình họ Ly. Oang Ma kể cho tôi nghe mọi chuyện xảy ra trong ngày. Đêm đó, có người gửi cho tôi một tin nhắn. Ông ấy nói rằng cậu chủ đang ngủ và bảo tôi phải hành động ngay lập tức. Họ có những kẻ thù nào? Lý tưởng nhất là nó phải là loại thù hận ăn sâu bám rễ. Có chuyện gì vậy? Có quá nhiều việc phải làm. Ông lão nông dân không biết bắt đầu nói về Hàn Hoang từ đâu. Vua Yêu và vua Ruôi. Chúng ta hãy bắt đầu với hoàng tử Ruôi. Tôi không biết đã bao nhiêu thời gian trôi qua rồi. Cha anh, một câu nói duy nhất có thể quyết định sự sống hay cả gia đình là thủ tục thông thường trong triều đình. Ngay cả các hoàng tử cũng được che chở khỏi. Ai cũng muốn tống khứ tên ngốc này. Trong thế giới võ thuật, những bức ảnh chụp cận mặt của anh ta luôn đứng đầu danh sách tiền thưởng. Giải thưởng này cao hơn tổng giải thưởng của các vị trí. Cả thế giới là kẻ thù của chúng ta. Rộng lớn. Bố tôi không có một người bạn nào sao? Dĩ nhiên, đứng sau bậc thầy chính là đức vua của đôi môi. Đức vua môi cao đã tỏ ra rất ưu ái với vị chủ nhân. Ngôi nhà của gia đình họ Ly là món quà từ điện hạ Thái tử Xuân. Ông vua của đôi môi cũng nhận được những khoản tiền lớn mỗi năm. Tuy nhiên, cách đối xử của ông ta với gia đình họ Ly là chỉ là một vị hoàng tử sa ngã. Nếu không phải vì người thầy, nếu không có địa vị hiện tại, thiếu gia. Đây là lần đầu tiên, trước đây ông ấy gọi tôi là thiếu gia, nhưng giờ thì ông ấy gọi tôi là nhìn Ly Xiên. Ánh nhìn phức tạp, hãy rút chiếc kẹp tóc bằng gỗ đang mắc kẹt trong tóc bạn ra. Thi thể được lấy ra như một cái vỏ kiếm, hé lộ chút sắc bén tiềm ẩn bên trong. Thiếu gia, chắc chắn bạn biết cách phân biệt đúng sai, phải không? Hãy tìm người nào đó sau khi xử lý vết thương, hãy chuyển anh ta đến một phòng giam tốt hơn. Vợ tôi là thế giới này, người tôi tin tưởng chính là bạn. Tôi có thể hỏi bạn vài câu hỏi được không? Được rồi, cứ hỏi đi. Tôi muốn hỏi về bố tôi. Tống Ga đến im lặng một lúc, khẽ gật đầu. Ban đầu, ông ấy không có ý định nói điều đó. Nói những điều này là không phù hợp. Anh ấy tin tưởng tôi đến mức nếu tôi không đồng ý, chẳng phải như vậy sẽ làm Ly Hà đến Yên thất vọng sao? Tôi học được rất nhiều điều từ vợ mình. Hoàng đế đại hạ 10 năm trước, sau đó chính quyền theo đuổi sự bất tử một cách kiên định. Họ sẽ được trả lại đầy đủ và trọn vẹn cho các bộ phận khác nhau. Trong số 2 bộ đó, có bộ tư pháp và tòa án là ngôi đền được tôn kính nhất. Bộ trưởng đến Dali, các quan chức dưới cấp bậc Saping có thể được giải quyết định sự sống còn của hầu hết các quan chức trong tòa án. 10 năm trước, thái tử bị ốm. Bệ hạ, 8 vị hoàng tử trong triều đình đang tranh giành quyền lực. Tất cả bọn họ đều đang nỗ lực xây dựng có thể nói rằng đảng của mình. Hầu hết những người trong chính phủ đều đang lập phe phái. Bộ trưởng tòa án xét xử đã đứng về phía Chan Nuang. Mọi chuyện bắt đầu từ nạn tham nhũng và sự phá hoại pháp luật. Giữ một chức vụ quan cao. Cấp độ của Nan Pheng không hề thấp, nhưng chỉ dựa vào Nan tôi hoàn toàn không đủ khả năng mua một căn nhà như thế để nuôi sống nhiều người hầu và lính canh như vậy. Mọi người chắc chắn rằng ông ta đã biển thủ một lượng lớn tiền. Giết các quan chức trung thành. Hắn quả thực là một kẻ phản bội, sẵn sàng xóa sổ cả gia đình. Tuy nhiên, những người trung thành và tốt bụng đều đến từ huyện Thanh Hà. Hai câu này làm nên những con người trung thành và đức độ. Họ lại hết lời khen ngợi. Danh tiếng có thể được tạo dựng, nhưng pháp luật thì không bao giờ hãy để tên sát thủ đó tuổi thọ tăng thêm 30 ngày. Điều này cho thấy đối phương thực sự đáng phải chết. Hắn đã giết cả gia đình của quan huyện Thanh Hà. Chỉ còn lại con gái ông, người không hề hay biết về tình hình. Nói một cách chính xác, điều đó thậm chí còn xấu phạm đại pháp.
Trong tất cả những tội ác của hắn, bị chỉ trích nhiều nhất trên thực tế đó là hành sáu phản bội kín đáo. Hơn 10 năm trước, khi mới bước chân vào chính trường, ông đã cùng các đồng nghiệp hơn 10 năm kinh nghiệm thúc đẩy các cuộc nó đã thất bại, bắt đầu với bằng Kinsey về khoa học. Tất cả đều bị buộc tội phản quốc. Việc thi hành án và anh ta, đó chính là tên đao phủ phản bội. Hắn đã phản bội các môn đệ của mình. Trong 10 năm qua, anh ấy đã thăng tiến nhanh chóng. Cuối cùng, ông trở thành vị bộ trưởng quyền lực và có ảnh hưởng lớn. Và chính vì thời điểm này mà điều đó trở thành đối tượng bị mọi người khinh miệt trong triều đại đại hạ. Phương pháp của ông ta thực sự tàn nhẫn trong thập kỷ qua. Đặc biệt là sau khi đức vua thoái vị, ông ta gần như đã thanh trừng toàn bộ triều đình đại hạ bằng máu. Khi nghe nhắc đến tên Lý, các quan lại của triều đại đại hạ ông được biết đến với cái tên William Lee thở dài liên tục. Cảm xúc của tôi mâu thuẫn và trong tương lai, khi chúng ta nói về việc loại bỏ tác hại cho trừng phạt kẻ ác và diệt trừ những người khác thì vẫn là những người bạn yêu đi 3 điểm. Hãy làm những gì bạn muốn. Tại sao bạn phải quan tâm đến người khác? Tôi tự mình xét xử các vụ án. Tại sao tôi phải quan tâm đến người khác? Có phải vì cha tôi là một quan chức hành pháp gia? Chẳng phải chúng ta chỉ đang chờ chết sao? Cảm ơn em, vợ yêu. Không có gì, vợ yêu dấu của anh. Tối nay chúng ta hãy quay lại nhà họ xong nhé. Tôi cần phải rèn luyện kỹ năng của mình. Từ giờ trở đi, hãy bảo vệ huynh đệ Lee. Tôi đã tận mắt chứng kiến người đó dùng dao đâm anh trai tôi. Tôi không nhận ra chuyện gì đang xảy ra cho đến khi gia đình và chị gái tôi đến đó. Đang gặp nguy hiểm, ha ha ha. Một bóng người quan sát hai người từ xa sau cánh cửa. Hối tiếc. Lòng tôi cũng tràn ngập sự ghen tị. Tổng Vu cũng rất yêu thương cô bé, nhưng anh ta sẽ không bao giờ chơi trò gia đình với cậu ta. Anh ấy nói đó là thứ chỉ trẻ con tôi sẽ cảm thấy xấu hổ. Nhưng Lý Hạ phải chơi với cậu ấy. Tại sao Jen lại không cảm thấy xấu hổ? Nếu hồi đó tôi chơi bóng chày cùng anh ấy thì tôi đã biết anh ấy từ trước cả khi Song Mu xuất hiện. Four Seasons không hợp tác với anh ấy. Đó là lý do tại sao gỗ thông lại có giá tốt hơn. Không khí trong đại sảnh vàng của cung điện hoàng gia có phần căng thẳng. 8 vị hoàng tử thay phiên nhau giám sát. Đang giám sát bệnh viện quốc gia trong tháng này. Một số cơ quan kiểm duyệt đã cùng nhau luận tội Hà Lý Huyền Kim về tội giết phiên tòa lập tức trở nên căng thẳng. Su Yuxi, những gì cậu vừa nói về việc trở về cung điện có thực sự đúng không? 4 cuộc thanh tẩy thế tục của đại đế tại cổng văn phòng chính quyền huyện Ông đã giết một tên sát thủ từng âm mưu ám sát con trai mình. Sự kiện này đã được vô số người chứng kiến. Sao nó lại có thể là giả được? Thật không thể tin được. Sao Huyền Kim không nói cho tôi biết? Nếu tiên trị bị thương, tôi có nên cử một chiến binh Long Vũ đến đó không? Bệ hạ rất lo lắng rằng thần dân của ngài không bị thương. Tốt lắm, thưa điện hạ. Dưới mối đe dọa cướp bóc các quan chức hoàng gia, mặc dù là một tội nghiêm trọng, nhưng nhìn chung nó không bị trừng phạt bằng án 4 chiến dịch. Đây rõ ràng là hành sáu coi thường pháp luật. Thưa điện hạ, xin hãy điều tra kỹ lưỡng vấn đề này. Thưa điện hạ, xin hãy điều tra. Huyền Tiến, ngươi có lời giải thích gì về việc này không? Người đó không chỉ là sát thủ, hắn vẫn là thẩm phán quận Thanh Hà. Cố Văn Hàn, một trong những kẻ chủ mưu vụ án bắt cóc gia đình Lương, là tội phạm bị tòa án truy nã 1 năm. Người này là một trong những kẻ chủ mưu. Không giết không đủ để dân chúng tức giận, không giết không đủ để trẫm tiêu, giết được hào. Những người tội lỗi này chết không nghỉ ngơi. Chiến công đã là nhân từ tử đệ nhất. Bạn phải tham lam người khác, cũng phải điều tra rõ ràng trước. Uống mà không cần điều tra, chẳng phải là oan uổng người tốt sao? Hắn Lý Huyền Kính cũng ngưỡng mộ người tốt. Hắn vì mở rộng ngôn ngữ của vua Môi, đặt toàn bộ các sĩ quan được chọn. Tất cả nhân viên đã được làm sạch một lần. Sau đó, toàn bộ đổi thành người của Lít. Nói không tốt, hắn vẫn bị sai chỉ để giúp Môi. Nhà vua nắm quyền. Những người này hình như mỗi lần lên triều không nói chuyện và treo kính, sẽ không nói chuyện nữa. Thưa điện hạ, đây là đào tiên mà đại nhân Ngụy sáng sớm bảo người ta đưa đến, là nông gia 4 cảnh cường giả tự mình nuôi dưỡng. Hương vị rất ngon, bạn muốn thử không? Ồ, Ngụy Lang Trung thật sự có tâm sao? Phải không? Những người nông dân mạnh mẽ ở đền Sinangi chỉ làm nông, không cho ai mặt mũi cả. Lần trước Thế tử điện hạ muốn 2 cái đều, không đến. Sương mù quá, làm cho Huyền Kính trưởng thành. Trong nhà gốm này còn có mấy cái nữa. Ngụy Lang Trung tặng 4 cái, trừ cái trong tay điện hạ còn lại 3 cái. Gửi cho Hiền Tĩnh 2 cái. Người cuối cùng có một con sư tử phải không? Vừa rồi Ngọc Tiên Tri vừa làm rõ, trong nhà còn có một người chồng mới. Chỉ tặng 2 cái sợ là không đủ như vậy sao? 3 cái đều gửi đến Lý phủ. Của Hồng đâu? Của Hồng không gửi sao? Dù sao trước đây hắn cũng không ăn được. Phụ vương nghe nói có người tặng mấy con nông gia nghĩ giả đào nuôi. Không biết xúc gì.